你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我受害。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算太多挫折，我都不認失敗。我不會流淚。沒時間後悔 ，yeah yeah， 地上再多陷阱，我也得站起來。同你講得晒氣，我真係冇覺得嚇。等我好消息，到時你冇得爬。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。就算有困難，都向前行。Nè, nếu là anh em á thì cạn đi. Nếu danh mượn rượu giải sầu, hay chúng ta đến quán rượu uống chịu không? Em đãi. Ê, đến quán bar cũng là mượn, ở đây cũng là mượn, khác biệt gì. Chỉ là thất tình thôi mà, không có chết được đâu. Chúng ta đều từng thất tình. Anh coi anh Trực kìa, bị con gái Hồng Kông đá mà vẫn không đổi sắc mặt. Ai nói là tôi bị gái Hồng Kông đá? Là tôi đá gái Hồng Kông á. Không phải đâu, em nghe lối xóm nói là Susan không thèm anh đó. Còn cậu giỏi lắm sao? Bà nội trợ đó không thèm cậu đó. Cậu kiểm điểm lại đi. Còn anh giỏi lắm sao? Thiên hậu chân dài cũng đâu có thèm anh đâu. Thôi đi, nói nhiều quá làm gì. Uống đi nè. Nè, uống đi. Nói gì nói, người hạnh phúc nhất là phải là thằng Đinh. Vì lần trước tôi nghe Thiên hậu chân dài nói là tính mở nhà hàng Pháp, muốn dùng hình xăm trên người cậu làm logo đó. Logo gì đó. Cái gì mà logo? Là logo đó. Cũng vậy thôi mà. Thật sao? Cậu nói như vậy thật à? Vậy có nghĩa là chúng tôi có thể còn có cơ hội. Chứ tôi đâu có thất tình. Ba người thất tình thì uống đi hả? Uống chết cho rồi. Trời ơi, thằng quỷ nè, cậu đừng quá đáng quá vô. Làm suốt đời này đừng có thất tình nó, tôi cho cậu biết nhau. Sau này tôi không có lo cho cậu nữa đâu á. Bây giờ tôi không có thèm uống với cậu nữa. Thôi được rồi, cùng uống vậy đi. Nè, uống. Thôi vậy uống đi. Thôi. Tôi tự uống. Rồi, cậu tự uống đi. Đồ quỷ. Đúng là thằng quỷ sứ. Thôi dẹp đi. Chị điên hả? Bên ngoài chuyển lạnh rồi đó, không đóng cửa sổ, tóc không chịu xé cô. Thiệt là. Đã bảo kệ chị mà. Ê, con đã. Hình như phát sốt nhẹ. Em lấy thuốc cho chị nha. Thôi khỏi đi, uống thuốc buồn ngủ lắm. Chị phải tranh thủ thời gian, phải chứng minh cho tên xấu xa đó thấy, cho dù đi chung một con đường chị cũng đi tốt hơn hắn đó. Em thật không hiểu sao chị giận tới như vậy làm gì chứ. Em không hiểu. Em không hiểu cái gì? Nè, hai người chỉ quan điểm làm người làm việc khác nhau mà chia tay nhau. Dù gì cũng hơn em. 90% nguyên nhân chia tay đều là vì đối phương có người khác. Còn nữa, ảnh vì chị mà hy sinh sự nghiệp của mình. Chị nghĩ coi, có bao nhiêu người đàn ông làm được như vậy? Có phải thấy em nói đúng lắm không? Sao mình lại không nghĩ đến điều này vậy? Thì dùng luận điểm này đánh vào. Thật ngại quá ông La Bà La. Tối qua tôi làm suốt đêm đến trễ để hai người chờ lâu. Thật ra tôi bảo Sylvia hẹn ông bà đến là muốn giải thích một chút về chuyện cộng sự luật sư La của tôi từ chức. Tôi cam đoan với ông bà chuyện này tuyệt đối không có ảnh hưởng gì đến vụ kiện cả. Và tôi đã nghĩ ra luận điểm mới để cãi vụ này. Chị à, thật ra hôm nay không phải em hẹn ông bà La tới đâu. Là sáng nay ông bà gọi điện tới, nói là có chuyện muốn nói với chị đó. Luật sư Dương à, khoảng thời gian này á, cảm ơn cô vì vụ án của Bỉnh Hy. Chúng tôi cảm ơn cô nha. Ông La, ý của ông là... Nè, không phải tôi nghi ngờ năng lực của luật sư Dương đâu, mà là luật sư La đã từ chức như vậy á, thì khó tránh làm cho chánh án và bồi thẩm đoàn nghi ngờ hai người rất bất lợi đối với trường hợp của con tôi như vậy đó. Cho nên tôi cho rằng tôi không thích hợp đại diện cho con tôi nữa.
Ông La à, trước đó tôi làm nhiều việc vậy đều là muốn giúp cho Bỉnh Hy cãi vụ này thôi. Tôi biết mà, chúng tôi cũng vậy. Xin lỗi luật sư Dương, chúng tôi thật không thể để cho Bỉnh Hy có chuyện gì được. Thôi được rồi, chúng tôi đi nha. Xin lỗi nha. Tạm biệt hai vị. Chị à, chỉ mất một vụ kiện thôi mà. Là không còn gì hết. Tình yêu không còn, thanh danh mất đi. Bây giờ sự nghiệp cũng mất luôn. Có cá rồi. Ê, ngay cả cá cũng chọc tức con nữa. Ai chọc tức con vậy? Người con nói là LA. Thầy biết con thích Chris. Khi hôm đó cậu tiếp cận chúng ta, con tưởng có cơ hội gần gũi cổ. Con không trách ta tìm ông bà La khuyên họ đổi luật sư chứ. Đương nhiên là con hiểu. Thầy không cho Chris làm chìm con tàu của chúng ta thôi. Coi như con cũng có chút lý trí, không bị phái nữ làm cho mê muội. Bây giờ ngoài Hà Đại Cường ra, 4 luật sư kia đều là người của thầy. Chánh án sao không nhìn ra được? Bây giờ đã đề cao cảnh giác, luôn giúp bên khống công kích chúng ta. Con lo là cứ bị công kích tiếp, 4 thân chủ chúng ta chịu không nổi, sẽ bị bên khống đánh ngã mất. Vấn đề con nói ra rất rõ. Bây giờ ta đang nghĩ cách đây. Phải dùng sách lược mới, dùng thời gian ngắn nhất và phương thức hay nhất thắng vụ kiện này. Nếu không phải Hà Đại Cường gánh hết một mình, hắn có hồ sơ phạm tội, từng phạm tội gây thương tích, gài hắn, con nghĩ chắc không khó đâu. Những chuyện này không cần chúng ta lo. Tập trung câu cá đi. Yes. Xong xuôi. Thiệt là ngưỡng mộ nha, kiếm đủ tiền để hoàn lương rồi. May là đúng lúc có người dẹp tiệm nhường chỗ. Bằng không tôi nghĩ để dành tiền thêm 2 năm nữa mới đủ tiền để mở tiệm đó. Ơi, chị mở nhà hàng Pháp cao cấp như vậy, không biết có quan kênh chúng tôi tới ủng hộ hay không đây? Nè, chuyện này thì tôi dám bảo đảm Trinh Trinh không phải người như vậy đâu. Phải rồi, tôi cũng nghĩ như vậy đó. Cho nên chị phải mời chúng tôi đến ủng hộ nhiều nhiều. Dù gì Trinh Trinh cũng từng hy sinh lớn cho tiền mồ hôi của chị mà. Có phải như vậy không? Thì nữa. Ê, sau khi không làm nữa, khi tôi bị cướp cô biết tìm ai giúp đây? Đừng có như vậy mà. Nè, cùng lắm hay là như vậy đi. Nếu như lần sau cô còn xui xẻo như vậy, tôi sẽ mời tất cả mấy cô đến nhà hàng Pháp của tôi ăn một bữa ăn toàn kiểu Pháp. Có thiệt không đó? Dĩ nhiên là thiệt rồi. Có điều là món này nè. Đừng có hòng. Trời ơi, đừng có hòng nha, làm ơn đi. Bữa ăn Pháp mà muốn giỡn hay sao chứ? Thiệt lắm đó. Thiệt là Thôi đi mà. Alo, sao hả? Nè Thiên Hậu chân dài, chỗ của cô sao khó tìm vậy? Có phải có chỗ thưởng thức rượu chát không? Dĩ nhiên là có. Chỗ này của tôi là do thầy dạy tôi món Pháp giới thiệu cho đó. Được lắm đó nha. Giả lại chỗ này còn có rất nhiều thanh niên đến ủng hộ nữa. Anh đến nhanh lên đi. Còn không tìm được chỗ thì hỏi người ta đi đồ ngốc. Nè, không nói danh nữa. Bye bye nha. Cô Hà. Ông chủ à, thật cảm ơn ông đã nhường chỗ này cho tôi rẻ như vậy. Còn bằng không tôi khó mà thực hiện ước mơ của mình đó. Cảm ơn nhiều lắm. Cô đừng khách sáo. Lẽ ra tôi muốn mở một căn hầm rượu bên ngoài, nhưng lại không bỏ chỗ này. Cũng nhờ cô chịu mở nhà hàng Pháp ở đây, làm ăn của tôi còn khá hơn đó. Có muốn cô không được. Đừng nói như vậy mà, đôi bên giúp đỡ lẫn nhau thôi. Được rồi, ngại quá, cô coi tự nhiên đi ha. Ông chủ à, tôi muốn đi nhờ toilet một chút. Ở phía sau, cô đi đi. Cảm ơn. Ông chủ phải không? Có phải có cô Hà đến đây không? Phải rồi, cổ mới đi toilet. Cậu ngồi đợi cổ đi ha. Cảm ơn. Ê chà.
Người tình Paris. Nghe thằng Ninh nói đây là bộ phim đầu tiên hai người họ có chung. Vậy tức là thằng Ninh còn hy vọng. Chụp lại cho nó coi. Hay quá. Tuy tôi và cổ chia tay đã lâu, cổ vẫn cứ tránh né tôi. Nhưng mà nhìn thấy logo này, chứng minh cổ còn nhớ tới tôi. Cổ còn nói là kỷ niệm bộ phim hai người từng xem thôi. Nhưng với tầm nhìn chuyên nghiệp của tôi á, câu này của cổ là câu không đúng với câu ở trong lòng. Anh Trực à, anh làm cảnh sát đã 10 mấy năm rồi, hình như là chưa từng phá vụ án nào lớn. Tầm nhìn chuyên nghiệp của anh... Bây giờ vật chứng cũng có rồi, còn nghi ngờ cái gì nữa? Ê, tôi là phụ nữ, tôi nói một câu vậy. Nè, nếu như cô Hà thêm vào logo của anh Đinh, tôi nghĩ trong lòng cổ vẫn còn anh Đinh. Nghe chưa? Hay vậy đi, mau thừa dịp xong lên, mau chủ động hiến thân đi. Chuyện chủ động hiến thân tôi đã sẵn sàng từ trước rồi. Tuy là anh đã sẵn sàng, nhưng mà hai bác chưa chắc ủng hộ anh đâu. Tin tôi đi, tôi ngoài là phụ nữ ra, tôi còn là một người mẹ nữa. Bậc làm cha mẹ, ngoài cứng trong mềm. Anh về nhà từ từ, trò chuyện với họ, chưa chắc là không còn cơ hội để xoay chuyển. Cùng lắm bị mắng thôi. Đáng để cược lắm mà. Cái gì? Muốn sống chung với cô gái đó hả? Cổ dơ bẩn lắm. Kêu cho nhà hàng với cổ, đoạn làm ra ăn chết người đó. Con à, sao cứ không nghe lời ba má vậy? Cứ gần gũi cô gái đó. Đó là vì con là con của ba, cho nên cố chấp giống như ba vậy. Có tin tao tát một cái chết mày hay không? Đừng Ba mà. từng dùng tiền đuổi Trinh Trinh đi. Trinh Trinh không những không nhận, còn hứa với ba má không gặp mặt con nữa. Kết quả cổ gặp con ngoài đường là quay đầu bỏ đi. Điều này chứng tỏ Trinh Trinh không phải là hạng gái như ba má đã nghĩ đâu. Tại sao ba má lại đối với cổ như vậy? Nói tốn tiền sao chứ? Nó từng làm gái mà. Mày lo cho một người làm gái hay là lo cho ba má mày? Vậy lời người ta nói quan trọng hay là lời con của ba nói quan trọng hơn? Ê, con. Nhiều năm qua Trinh Trinh sống cuộc sống khó khăn hơn người, nhưng bây giờ cổ khó khăn lắm mới khổ tận cam lai có thể có ước mơ của mình, mở một nhà hàng nhỏ, làm lại người mới. Phải, con rất yêu cổ, là dạng yêu đến có thể chết vì cổ. Nếu như con còn lo lắng sợ sệt, sợ người ta nhìn thế nào mà không giúp cổ, con có còn là đàn ông không? Ba má, con thật là không muốn làm đứa con ngỗ nghịch. Con cũng biết ba má muốn có một đứa con hiếu thảo, dám làm dám chịu, trọng tình trọng nghĩa, có phải không? Ê, ban đầu cô Hà cũng là vì hiếu thảo với mẹ cổ mới dấn thân chúng phong trần. Thật ra cũng đáng thông cảm lắm đó. Nè, bà giúp tôi hay giúp cho nó vậy? Tất nhiên giúp ông rồi. Tôi đang giúp ông giữ đứa con đó. Hai đứa đó bây giờ đâu phải là đám cưới, chỉ muốn tìm hiểu nhau thôi. Có lẽ sau này chúng cảm thấy không hợp rồi chia tay thì sao? Ê, kinh doanh nhà hàng Pháp bà không có hiểu đâu. Nguyên liệu mắc, ít khách nữa. Thì không biết nó nghĩ sao nữa, mà kệ đó. Cảm ơn ba, cảm ơn má. Là 60. Cô Hà, cần gì nóng lòng vậy? Tôi còn chưa giao nhà cho cô đến đo đạc rồi. Ông chủ, không cản trở ông làm ăn chứ? Không có, hôm nay tôi chỉ đến thu dọn thôi. Tôi muốn vào bếp đo kích thước. Được, cô tự nhiên. Được rồi. Ê, luật sư Tưởng, đúng lúc. 3 chai bọt đô năm 98 của ông tôi đã chuẩn bị sẵn cho ông rồi. Gần đây tôi bận quá, không có thời gian mang đến cho ông, thật xin lỗi. Đừng nói vậy. Có rượu chát miễn phí cho tôi thưởng thức như vậy, hấp dẫn vì sao không đến được chứ. Đã mở nắp rồi, ông hãy từ từ thưởng thức. Tôi phải dọn đồ lên kho trên lầu, mời ông tự nhiên ha. Được hay sao? Luật sư Tưởng phải không? Tôi là ba của ông Cường nè. Có gì nói mau đi, tôi không có thời gian dây dưa với ông. Sao ông có những tấm hình này? Ông đừng hỏi những tấm hình này từ đâu mà có. Ông nên nghĩ rằng nếu cảnh sát bắt được con ông bán hàng trắng, nó sẽ ngồi tù bao nhiêu năm.
Rốt cuộc muốn gì? Con ông Hà Đại Cường bị tố cáo mưu sát, kiểm khống cứ cắn không buông. Nếu muốn bình an vô sự ra khỏi tòa là không thể nào. Chỉ bằng hy sinh một mình nó để cứu cả nhà ông còn tốt hơn. Vậy là ông muốn con tôi gánh hết mọi chuyện để thả mấy con nhà giàu đó chứ gì? Con trai ông là hạng người nào ông rất rõ. Nó sinh sự gây chuyện không ra gì hết, bây giờ lại gây ra họa lớn. Tôi nghĩ cảnh sát nhất định nhắm vào mấy người, khiến cho mấy người không làm ăn được gì nữa. Đây là tiền an gia, ông cần thì cứ cầm. Trừ phi ông tính đoàn tụ với thằng Cường và con trai lớn ông ở Xích Trụ. Được. Mai mà vừa rồi mình quá tân thành thần tiên ẩn hình, không ai nhìn thấy mình hết. Anh Đinh hả? Anh gọi đến thật đúng lúc đó. Anh mới lên nhà em, nhưng mà không tìm được em. Em đang ở đâu vậy? Em đang ở dưới chỗ tiệm mới. Anh qua đó gặp em liền. Anh có chuyện muốn nói với em. Không cần đâu, vừa rồi em ở trong nhà hàng. Thấy luật sư Tưởng với người hợp tác cãi vụ kiện của Dương Tư Khổ. Em thấy ổng lén la lén lút như đang bàn chuyện phạm pháp vậy. Em đã dùng điện thoại quay lại rồi bỏ đi. Em gửi cho anh coi luôn nha. Trinh Trinh. Không, đừng. Tới giờ điện thoại của Trinh Trinh vẫn chưa gọi được. Có khi nào xảy ra chuyện gì không? Nói như vậy nếu còn có chuyện gì là có liên quan đến Tưởng Bá Kỳ đó. Mau tìm cổ đi. Ông Tưởng, cảnh sát tìm ông. Cậu ra ngoài đi. Tưởng Bá Kỳ, ông đã làm gì Trinh Trinh? Còn không mau giao Trinh Trinh ra. Ông Tưởng, bạn gái của anh bạn này Hà Lệ Trinh mất tích. Trước khi cậu mất tích từng gặp ông ở hầm rượu. Có chuyện này không? Sếp này, anh đang hỏi tôi đó hả? Anh không nhắc nhở tôi trước, hình như là không hợp trình tự cho lắm. Trinh Trinh nói thấy ông làm việc mờ ám. Còn nói đã dùng điện thoại quay lại trong lúc muốn gửi cho tôi coi. Đột nhiên điện thoại bị gác. Bây giờ Trinh Trinh đã mất tích, giống như biến mất vậy. Có phải là ông có tật rụt rịch? Rốt cuộc ông đã làm gì Trinh Trinh? Tôi hoàn toàn không hiểu cậu nói cái gì. Tôi đến hầm rượu của người bạn lấy rượu. Số rượu đó là dùng tiền thật bạc thật mua về. Sao là mờ ám được? Ông còn làm bộ đó hả? Đinh. Anh sếp này, bạn của anh tâm trạng không được ổn định. Nếu tôi là anh tôi đã đưa cậu ấy đi liền. Đây là nơi tư nhân. Nếu có xảy ra chuyện không hay, hai người phải chịu trách nhiệm rất lớn đó. Đinh à, tôi thấy tên PK không nói gì đâu. Đừng phí thời gian, chúng ta đi tìm cổ đi. Ông hãy cầu trời lạy Phật. Tốt nhất là Trinh Trinh không sao. Nếu cổ có điều gì bất trắc, tôi sẽ không tha cho ông đâu. Trinh Trinh nói là gặp được tên khốn đó ở hầm rượu, làm những việc mờ ám. Bây giờ hầm rượu lại không có ai. Trinh Trinh đã đi đâu? Đừng nghĩ nhiều, xuống lầu tìm hỏi người đi đường thử coi. Làm ơn, có thấy cô gái này không? Hả? Không có, không thấy. Thật không? Không thấy. Tôi không thấy. Cảm ơn. Nè, sao rồi? Không có manh mối. Hay là chúng ta xuống hầm cầu tìm thử coi. Chỗ đó vắng vẻ vậy sao mà có. Chôn xác thì còn được. Anh nói bậy gì vậy? Bậy bạ quá. Đi. Trinh Trinh. Thiên hậu chân dài.
Trinh Trinh! Trinh Trinh à! Ý, bên đó có ông cống lớn kìa. Trinh Trinh! Trinh Trinh! Chỗ vắng vẻ hẻo lánh vậy cổ không tới đây chứ. Không biết vì sao tôi luôn cảm thấy cổ có đi qua đây. Cậu nói thiên hậu chân dài, vừa la một tiếng là cúp máy. Có lẽ chỉ là cổ bất cẩn làm rớt điện thoại xuống đất thôi. Cậu đừng nghĩ khủng khiếp vậy có được không? Nói gì PK cũng là đại luật sư, không phải nói giết người là giết quá đáng vậy đâu. Cậu đừng có tự hù mình chứ. Có lẽ cổ đã về nhà ngủ rồi. Hey, cậu về nhà có lẽ sẽ gặp cổ thôi mà. Đi thôi, đi. Chào anh, đúng lúc gì? Phải đó, đúng lúc quá. Luật sư Tưởng, ông cho rằng bị cáo đầu tiên sao thình lình đổi lời khai thừa nhận một mình cậu ấy đánh chết nạn nhân vậy? Tại sao lại như vậy chứ? Câu hỏi này các bạn nên hỏi bị cáo mới đúng. Luật sư Tưởng, ông suy nghĩ gì về vụ án này? Bị cáo đầu tiên bị phán có tội. Cậu ấy đã thừa nhận là một mình gây ra vụ án này. Và kiểm không tố cáo đối với thân chủ tôi và những bị cáo khác mưu sát dĩ nhiên không thành lập. Điều đó rất đúng. Xin phép ơn. Em nghe rồi đó Sylvia. Trước đó ai đó nói giữ công nghĩa, kết quả hại bản thân và liên lụy người bên cạnh. Cuối cùng còn làm cho gian kế của những người đó được thắng. Em nói người đó có phải đáng chết hay không? Lên xe đi, chúng ta đi gấp. Em cho rằng Hà Đại Cường là thình lình lương tâm trỗi dậy mà nhận tội sao? Chắc chắn là chiêu của PK. Còn là loại dơ bẩn nữa kìa. Nếu như em còn chung xuồng với bọn họ đó, em có thể đặt mình ở bên ngoài không? Thật ra anh nói cũng có lý lắm. Chẳng lẽ hiện giờ cả vũ trụ chỉ có Bá Kỳ cãi giỏi nhất sao? Ông biết ra chiêu chị không biết trả lại sao? Nói đi nói lại cũng là tên La Lực Á xem thường chị cho là chị còn chưa đủ sức. Tóm lại luật sư La hay là Bá Kỳ, chị phải làm cho họ sau này phải quay lại xin chị. Cũng tại anh hết. Hôm qua nói Trinh Trinh chỉ làm rớt điện thoại. Bây giờ điện thoại cũng không thấy, Trinh cũng không thấy đâu. Nếu mà có chuyện gì tôi sẽ hỏi tội anh. Đinh. Sao rồi, có tìm được không? Không tìm thấy. Tả trị biểu tôi gặp hai anh trước, ảnh đang tìm. Sao Grim ở đây vậy? Bả thường ở đây lượm phế liệu, không chừng đã từng gặp Trinh Trinh. Đi hỏi bả thử coi. Grim. Ê, trời ơi, tôi là thần tiên đã ẩn hình mà mấy người cũng thấy được tôi sao? Không lẽ các người cũng là thần tiên? Bà, hôm qua bà có thấy cô gái này không? Là ai vậy? Grim à, cổ là fan hâm mộ của chị đó. Hôm qua cổ đến xin chữ ký của chị đó. Chị không nhận ra cổ sao? Cô đừng có gạt tôi nha. Tôi nhận ra cổ đó. Thiên hậu chân dài chứ gì. Hôm qua tôi gặp cổ đó. Hôm qua bà gặp cổ thật à? Hôm qua tôi ẩn hình, thấy cổ đi ngang qua. Phía sau còn có tên Lan Sói đi theo cổ nữa đó mà. Vì tên Lan Sói đó có phải cầm cây gậy không? Ê trời, hắn là quái vật ba chân lận. Sau đó thì họ đi đâu? Đi bên kia kìa. Tôi qua bên kia. Anh Đinh, ở đây có vết máu, anh coi. Nè. Trinh Trinh. Nè. Đi theo vết máu tìm coi. Sao vết máu tới đây thì không thấy nữa vậy? Phía dưới có đường dẫn nước. Trinh Trinh. Alo, Tả trị.
Chúng tôi đang ở trước cửa sát người dẫn nước. Anh có sao không? Trinh Trinh! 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 Em đừng chết mà! Trinh Trinh! Trinh Trinh! Trinh Trinh, nhà Pháp chúng ta còn chưa khai trương mà. Chúng ta còn chưa đi Pháp du lịch mà. Em không yêu anh cũng không cần chết để tránh anh chứ, Trinh Trinh. Khó khăn lắm anh mới thuyết phục được ba của anh cho chúng ta đến với nhau. Sao em bỏ đi như vậy? Tại sao em bỏ đi như vậy không dành cơ hội? Em nghe nói đi. Em nghe nói đi. Em nghe nói đi. Em đừng chết mà. Trinh Trinh, em đừng chết mà. Tỉnh lại đi. Tỉnh lại đi Trinh Trinh à. Trinh Trinh, em tỉnh lại đi. Trinh Trinh. Trinh Trinh. Alo. Thả cô gái đó à? Anh coi tôi là kẻ giết người đó à? Tôi chỉ không muốn có thêm chuyện trước khi ra tòa thôi. Bây giờ đoạn phim trong điện thoại không còn. Có hết chứng cứ rồi. Cô đứng ra nói gì cũng chỉ là lời trống rỗng. Kiện tôi không có được đâu. Tin đặc biệt, vào trưa nay cảnh sát tìm được một thi thể từ đường dẫn nước ở vịnh Trường Sa. Nạn nhân là Hà Lợi Trinh. Sau khi mất tích 15 tiếng đồng hồ thì được phát hiện thi thể nơi đây. Mọi việc đến đây kết thúc. Ban đầu được xử lý theo án hung sát. Không cần đi nữa. Ông chủ, sếp Dương này nói là có chuyện muốn tìm ông đó. Ông Tưởng Bá Kỳ, tôi thanh tra tổ trọng án. Ông dính líu tới một vụ mưu sát. Chúng tôi chính thức bắt giữ ông. Án mưu sát? Đây là lệnh lục soát của tòa. Mời ông hợp tác. Tôi rất sẵn sàng hợp tác với cảnh sát. Tự nhiên. Bà có nhận ra người này không? Ý, ông ta chính là người đi theo sau Thiên Hậu Chân Dài hôm đó đó. Đó là quái vật ba chân. Thiên Hậu Chân Dài. Là nạn nhân đó. Ý, tôi hát rất là hay đó nha. Nè, chinh trùng chân tân. Cô Rima, đây là sở cảnh sát không phải Hồng Quán. Xuống trước đi. Phải rồi, fan muốn cô ký tên kìa. Xuống ký tên, nhanh, xuống ký tên đi. Thiệt hả? Đúng rồi đó. Đó, ngồi xuống đi. Ký tên vô. Ngoan. Để mặt anh đó. Ngoan. Chỗ nào? Ký tên đi, ngoan. Sếp Dương, bắt được Tưởng Bá Kỳ chưa? Bắt về rồi. Đồng nghiệp đã lấy khẩu cung của hắn. Có chứng cứ chứng minh hắn là hung thủ không? Chúng tôi đã hỏi ông Quách chủ hầm rượu. Ông nói tối xảy ra vụ án, Tưởng Bách Kỳ có đi tìm ổng, và Hà Lệ Trinh cũng đang có ở đó. Còn nữa, Trinh Trinh nói là thấy tên khốn đó làm chuyện mờ ám. Còn quay hình bằng di động. Có tìm được điện thoại đó chưa? Điện thoại đâu? Chúng tôi lục soát hết hiện trường rồi mà không tìm thấy. Tên PK đó bắt Thiên Hậu Chân Dài đi. Nhất định là lấy luôn điện thoại rồi. Rim này, tuy bà ấy không được bình thường, nhưng bà vừa nhìn, anh nhận ra tướng mạo của tên khốn đó. Bà nhận ra hắn mà. Đinh là dối thôi, cách nhìn của tòa khác mà. Anh đừng quá thất vọng. Chúng tôi lục soát chỗ ở của Tưởng Bá Kỳ, phát hiện chiếc áo hắn mặc hôm xảy ra vụ án đã bị người ta giật đi một cái nút áo, và trong tay nạn nhân vừa đúng là chiếc nút áo cùng loại. Cho nên chúng tôi có lý do tin rằng nạn nhân trong lúc giằng co với Tưởng Bá Kỳ đã giật đứt nó. Vậy Trinh Trinh chết như thế nào? Tôi tới hiện trường thấy máu lên láng. Có phải là cô bị đánh chết hay không?
Theo báo cáo nghiệm thi của pháp y, phía sau óc nạn nhân có dấu tích bị vật nặng đập vào, nhưng mà không có dấu vết mất máu hoặc là hộp sọ bị nứt. Ngược lại, vì bị đập mạnh sau đầu, bị tích tụ máu bầm dẫn đến tắc mạch máu não mà chết, cũng có nghĩa là đột quỵ não. Ý của sếp Dương là PK chưa chắc có ý giết người. Cái chết của Trinh Trinh có lẽ chỉ do sự cố. Khả năng này đúng là có đó. Vì hoàn cảnh tìm ra xác nạn nhân chứng thực, khoảng thời gian cô bị trói trong đường dẫn nước đã từng tỉnh lại. Tin tưởng bất kỳ đáng chết. Đến. Ông tưởng sao hả? Từ bất kỳ, mày đã lớn tuổi rồi. Đừng vậy mà, bình tĩnh Bình tĩnh đi mà Đinh. Bình tĩnh đi. Mấy năm qua, Trinh Trinh chưa từng có ngày tốt lành. Tới bây giờ cô có thể tự mở nhà hàng, sống một cuộc sống mới. Tại sao mày nhẫn tâm đánh chết cổ? Hôm nay tao phải đánh chết mày, trả thù cho cổ. Tao phải đánh chết mày, đi trả thù cho cổ. Đừng bình tĩnh có được không? Tuy chưa tìm ra hung khí, nhưng theo chứng cứ hoàn cảnh đã đủ chứng cứ tố cáo tụi Bắc Kỳ mưu sát rồi. Tụi cáo hắn thì đã sao? Trinh Trinh sẽ sống lại sao? Đinh hả? Đinh, đi đâu vậy? Đinh. Để cô ấy mình yên tĩnh đi. Tại sao? Tại sao mình lại bỏ cuộc? Rõ ràng hôm đó nhận được điện thoại của em. Rõ ràng là tới gần đây. Chỉ còn chút xíu. Chút xíu nữa là tìm được em rồi. Tại sao? Uổng cho anh luôn muốn giúp người khác. Trong lúc em cần giúp đỡ nhất, anh lại không giúp được em. Cũng là tại anh. Chào. Về rồi hả? Sao rồi? Anh Đinh không sao chứ? Tối hôm qua cậu ấy về tới nhà không nói tiếng nào, đóng cửa phòng lại tới sáng nay em chưa thấy bước ra. Mấy anh để mình ảnh ở nhà, có khi nào ảnh làm chuyện khờ dại không? Không đâu. Sáng sớm tôi gõ cửa hỏi ảnh có sao không. Ảnh còn rất giận dữ nhấn mạnh là ảnh không sao, bằng lời tục tiểu nữa. Họ khó khăn lắm mới trở lại được với nhau, không ngờ xảy ra chuyện như vậy. Mọi người có cho là chúng ta có nên làm chút gì đó cho Trinh Trinh và Đinh không? Bên sở luật chính dùng hình thức mời bên ngoài, mời tôi làm kiểm khống vụ án. Nhưng mà trước đó anh mới vừa tự bỏ tên ở ngoài tòa mà. Vì nhiều người trong ngành lo lắng là nếu PK mà thoát tội đó thì sau này ngoài tòa sẽ phải đấu với hắn nữa, cho nên không có dám đắc tội với hắn. Tại sao những người đó còn sợ tên khốn đó chứ? Tin mới đây. 5 tên nhóc đánh nhau có khả năng bị phán ngộ sát rất là lớn đó. Không phải nói là Hà Đại Cường một mình gánh hết tội danh sao? PK bị cảnh sát bắt rồi, không thể đại diện cho thân chủ của hắn nữa. Bây giờ PK không còn là đầu não phía sau, cho nên lời khai của 4 tên nhóc đó đều bị kiểm khống đánh ngã, cho nên không gài được Hà Đại Cường mưu sát. Cái chết của cô Hà rất có thể là do vạch trần ra việc Tưởng Bá Kỳ mua chuộc nhân chứng, cản trở công chính của tư pháp. Cô cũng không phải hy sinh uổng phí. 5 tên nhóc đó tuy không cố ý giết người, nhưng làm sai thì phải chịu trừng phạt đích đáng thôi. PK giết chết Trinh Trinh, hắn cũng không ngoại lệ. Cô cứ tự nhiên đi, tựa kế bên thôi. Có chuyện gì cứ qua tìm tôi.
Cái đèn này đẹp quá. Trước khi cậu chưa thành tâm nguyện, cái đèn này đại diện là chúc phúc của mình dành cho cậu. Đến khi nào cậu không vui thì mở đèn lên, cũng giống như là mình luôn luôn ở bên cạnh ủng hộ cậu vậy. Ok. Trinh Trinh đi rồi, là bạn của cổ. Mọi người đều rất đau buồn, nhất là cái chết của Trinh Trinh. Khả năng lớn nhất là do phát hiện Tưởng Bá Kỳ có ý đồ làm thay đổi khẩu cung, bắt một mình Hà Đại Cường gánh hết mọi tội danh. Trước khi Trinh Trinh xảy ra chuyện, có gọi điện báo cho Đinh, nói là cổ thấy Tưởng Bá Kỳ giao dịch phi pháp. Cổ còn dùng điện thoại quay lại. Nhưng mà khi Đinh tìm được Trinh Trinh, cảnh sát tìm hết hiện trường xảy ra vụ án, cũng không tìm được điện thoại của Trinh Trinh. Sau đó thì Hà Đại Cường thay đổi khẩu cung, gánh hết tội danh lên mình. Nếu như em còn cho rằng đứng về phía Tưởng Bá Kỳ, cùng hắn thông đồng làm bậy là đúng, thì không chỉ có anh nghĩ ngay cả Trinh Trinh cũng rất thất vọng về em. Thầy, Chris bảo con đưa cậu tới gặp thầy. Nó có chuyện muốn nói với thầy. Cô đến là hỏi tôi có giết bạn học cũ của cô không mà. Lần này tôi đến để hỏi luật sư Tưởng có thể cho tôi cơ hội làm luật sư biện hộ của ông hay không. Hà Lợi Trinh không phải là bạn học cũ, bạn thân của cô sao? Người chết như đèn tắt. Giữa người sống và người chết không có gì gọi là bạn thân hay không. Trước đó luật sư Tưởng luôn phê bình tôi, cái nhiều vụ kiện vậy luôn thua nhiều hơn là thắng, bao gồm vụ ẩu đả lần trước. La Lực Á bắn đứng tôi. Sự nghiệp của tôi có thể nói là đã đến đáy vực. Nhưng vụ kiện lần này của luật sư Tưởng gây chú ý như vậy, chỉ cần tôi thắng được, tôi sẽ có thể trở mình trong chốc lát, công thành danh toại. Đừng nói là tôi có thể tự biện hộ cho mình. Cho dù tôi cần trợ thủ, tôi cũng tìm đám học trò của tôi, cũng chưa tới lượt cô đâu. Luật sư Tưởng chắc rất rõ La Lực Á đã nhận làm kiểm khống cho vụ này. Cái gọi là biết người biết ta, cho đến hiện tại ngoài tôi ra thì không có ai hiểu La Lực Á hơn tôi. Trước đó hắn đã bắn đứng tôi, khiến tôi mất hết tất cả. Tôi bắt hắn trong thời gian ngắn, phải trả cả vốn lẫn lời cho tôi. Kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Được, thêm một luật sư cũng không nhiều. Có điều, cô phải chứng minh cho tôi thấy cô có luận điểm để thắng được LA. Luật sư Tưởng hãy yên tâm, đến nước này tôi không còn phấn đấu. E là tôi sẽ phải biến mất khỏi ngành luật. Tôi có chút chuyện riêng muốn nói với Victor. Được, vậy tôi đi trước. Có chuyện gì thì gọi tôi. Thầy hãy yên tâm, con sẽ theo sát Chris. Ta lăn lộn trong ngành này đã nhiều năm, một con nhóc con như vậy không làm gì được ta đâu. Nhưng mà tên LA kia thì khó ứng phó. Nếu như Chris muốn trả thù LA, nếu như là thật, thì không còn gì bằng.
Gọi con về gấp vậy là đóng cửa trong nhà xảy ra chuyện gì? Chị hai, sao chị làm luật sư đại diện cho tên Tưởng Bá Kỳ chứ? Mọi người gọi con về gấp là vì chuyện này sao? Hà Lợi Trinh là bạn học cũ, là bạn thân của chị. Chết thảm như vậy, chị không những không đòi lại công bằng cho chị, còn giúp cho tên khốn đó cải án nữa. Em biết chị hai coi trọng sự nghiệp, rất muốn thăng tiến, rất muốn nổi tiếng, nhưng lần này thật sự là quá đáng. Trên đời này không có người có tư cách nói Tưởng Bá Kỳ có tội, trừ Bồi Thống Đoàn ra. Chứ Tư Cổ, nếu cô không phải là phái nữ, cái tát này tôi đã đánh rồi. Tại sao con trở nên như vậy? Lương tâm của con đâu rồi hả? Có phải là bị chó tha rồi hay không? Con không có thay đổi. Từ ngày đầu tiên con làm luật sư, mục tiêu của con là có danh có lợi. Cơ hội tốt như vậy con nhất định không bỏ lỡ. Huống hồ bây giờ vốn không có bằng chứng đầy đủ để chứng minh Tưởng Bá Kỳ là hung thủ. Cải án là phải nói chứng cứ. Nói vậy có đúng không luật sư La? Tôi biết. Lần trước tôi hại cô bị PK đá ra khỏi cục đó. Cô không phục. Cô làm vậy là muốn trả thù tôi thôi. Anh đừng có xem mình quan trọng như vậy. Tôi chịu cực nhiều năm qua, luôn luôn mong leo lên được đỉnh núi, tưởng mình sắp được lên tới đỉnh. Ai ngờ là tin lầm người, bị người ta đánh một cái lăn xuống tới chân núi. Lăn tới sắp chết cũng không ai tội nghiệp. Là tôi ngây thơ tin lầm người thôi. Cô đừng vội đắc ý. Con người làm ông trời thấy. Trên trời hiển linh nhất định phù hộ cho luật sư La cải thắng vụ này. Đến lúc đó cô coi chừng lăn từ đỉnh núi xuống chân núi đó. Má à, đây là tiền chi tiêu tháng này, con về trước. Loại tiền thất đức này tao không có cần đâu. Má à, má trở nên vô tri từ lúc nào vậy? Con chỉ là làm việc mà luật sư nên làm thôi. Đây không phải là tòa án, đây là tiệm của tao. Tao là má của mày, tao nói thì mày phải nghe lời tao. Tôi sẽ chứng minh cho mỗi người các người thấy những gì hiện giờ tôi làm đều là xứng đáng. Cái thứ còn bất hiếu, mày đi rồi đừng bao giờ quay trở về nữa.